Chào mọi người, tiếp nối với video cách lên màu ở Lovely Kitchen thì hôm nay sẽ là toàn bộ quá trình lên đèn, camera, layout và setup chuyển động. Nếu video này hữu ích, hãy like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu trong giao diện Rendered. Vào Shader Editor, chọn mục World để đổi màu background. Copy node background, thêm Mix Shader, thêm Light Path. Nhờ vậy mà mình có thể thay đổi màu sắc của background ở node bên dưới và tăng giảm cường độ ánh sáng ở node phía bên trên. Mình mở thêm một cửa sổ mới. Shift A để thêm camera, rồi đưa về vị trí góc quay mong muốn. Mình thường di chuyển góc máy camera theo chiều tọa độ để dễ tương tác và chỉnh sửa nhất. Rồi giờ mình sẽ lên đèn. Ban đầu mình dùng xanh, nhưng có vẻ nó không thể hiện cảm giác đèn căn phòng tốt như mình nghĩ. Nên mình đã đổi thành Area để mô phỏng đèn phòng và thêm các sân xung quanh để triệt tiêu các góc bóng không đáng có. Mình cũng dùng Area để mô phỏng ánh sáng buổi chiều tà. Tiếp tục vào Timeline. Sau khi join các cánh quạt lại với nhau, mình sẽ bấm lệnh thăng frame xẹt 30 để cánh quạt quay vô tận. Bạn có thể tăng giảm tốc độ tùy ý khi thay đổi con số trong câu lệnh. Với mây, mình bấm Y để setup keyframe ở frame 1, kéo timeline đến frame 250, di chuyển mây theo chiều Y đến vị trí thứ hai và bấm Y ngắn để set keyframe. Nhờ vậy, mây sẽ di chuyển từ trái sang phải như này. Với layout, mình chỉ cần Shift A để thêm Crease Pencil Collection, vào Modifiers để thêm từng layout cho các collection. Mình làm vậy để dễ kiểm soát hơn thôi. Các bạn cũng có thể thêm Crease Pencil Scene để thêm layout cho tất cả, như vậy sẽ đơn giản hơn. Với hiệu ứng ánh sáng từ sáng thành chiều, mình quay về giao diện Shader Editor, World. Shift A để thêm node Mix Color và nối với node Background màu. Đổi A thành màu xanh da trời, B thì sẽ là màu nâu cam chiều tà. Vào Timeline, check xem Timeline có đang ở frame 1 hay không. Quay về Shader Editor, đưa chuột vào Factor đang ở số 0 và bấm Y để set keyframe. Tiếp tục vào Timeline, kéo Timeline đến frame 250. Quay về Shader Editor, tăng Factor lên 1 và bấm Y để set keyframe lần nữa. Từ đó, ta sẽ có hiệu ứng từ sáng thành chiều như này. Các bạn cũng sẽ chỉnh cho đèn cửa sổ tương tự giữa Timeline và mục data của đèn. Mình quên quay mất tiêu. Sau tất cả, đây là thành phẩm của chúng ta. Nếu video này hữu ích thì hãy comment bên dưới để mình biết nữa nhé. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Bye bye.